Hôm nay á, các bạn ở Nam Cali á, có một cái ngày gió thổi rất là mạnh luôn. Nếu mà mình đang ở ngoài đường á, nếu các bạn đang ở ngoài đường thì chắc chắn bạn sẽ cảm nhận rõ được điều đó luôn. Có cơn gió nó rung lắc các bạn hiểu, thổi bay những chiếc lá rung vỉa hè, khiến nhiều loại cây đung đưa rất là dữ dội. Nhưng mà có một loại cây mà dù gió mạnh đến đâu thì nó vẫn đứng vững một cách kinh ngạc. Đó là các bạn biết cây gì không? Cây cọ quạt Mexico. Loại cây này chúng ta có thể nhìn thấy khắp nơi ở Nam California này. Người ta trồng nó ở dọc theo các đại lộ lớn, cũng như trong công viên, các bãi đậu xe, cũng như trước cái tòa nhà. Trong tiếng Anh thì cây này nó tên là Mexico Palm. Thì nếu bạn nhìn lên những cây cọ này vào những ngày gió mạnh thì bạn sẽ thấy một cảnh tượng rất là thú vị. Đó là cái thân cây cao vút, có thể cao đến hàng chục mét luôn, đung đưa theo gió như là một chiếc cần câu khổng lồ. Thì những cái tán lá ở trên đỉnh xoay tròn phát ra âm thanh xào xạc rất là đặc trưng. Nhưng mà nhìn thì có vẻ rất là dữ dội. Nhưng mà thật ra cái cây nó không hề bị gãy nha các bạn. Cùng lắm thì chỉ có vài bẹ lá nhỏ nó rụng xuống đất thôi. Như vậy thì tại sao những cây cọ này có thể chịu đựng gió tốt như vậy? Thì nó có những cái đặc điểm nằm chính ở thân cây. Khác với những cái cây lớn khác thì thân cây cọ quạt Mexico không phải là cái cây gỗ cứng đặc. Bên trong nó có nhiều cấu trúc sợi cho nên nó linh hoạt và nó dẻo. Khi mà gió thổi mạnh thì thay vì chống chọi dưới gió một cách cứng nhắc thì cây cọ nó sẽ uốn cong theo gió. Thì bạn có thể nhìn thấy là cái thân cây nó lắc qua lắc lại nhưng không bao giờ bị gãy. Cũng giống như một chiếc cần câu cá ấy, càng dẻo thì càng khó gãy. Đó là một trong những bí mật giúp cây cọ sống tốt ở những vùng gió mạnh. Một lý do khác nằm ở chính dạng lá, là dạng lá của cây cọ này nó giống như một chiếc quạt lớn á các bạn. Khi mà gió thổi qua thì không khí nó luồn vào các khe lá, nó giảm bớt lực cản của gió. Vì vậy mà cái áp lực trên thân cây nó giảm đi rất là nhiều luôn. Nếu mà tán lá quá dày hoặc kín thì gió nó đẩy cây giống như một cánh buồm lớn, rất là dễ làm gãy cây. Nhưng với những cây cọ quạt Mexico này thì tán lá nó hoạt động giống như một chiếc quạt thông gió tự nhiên. Thì nếu để ý kỹ thì nhiều cây cọ ở Nam California này các bạn, nó được cắt tỉa một cách rất cẩn thận và gọn gàng. Những chiếc lá già hay chiếc lá khô thì người ta cắt bỏ đi. Thì việc này thì nó không phải chỉ để cây nhìn đẹp hơn đâu các bạn, mà nó liên quan đến an toàn các bạn. Thì những bẹ lá khô của cây có thể rất là nặng. Nếu mà gió mạnh làm rơi nó xuống thì chúng có thể gây nguy hiểm cho người đi đường, cũng như có thể làm hư chiếc xe đậu ở bên dưới những cái cây này. Chính vì vậy mà các thành phố cũng như cái chủ nhà thường thuê cái dịch vụ chuyên nghiệp để mà cắt tỉa cái cây cọ này định kỳ. Nhờ vậy mà khi có gió lớn chúng ta thấy những nhánh lớn nó đâu có rơi xuống đâu, thì chỉ có vài cái bẹ nhỏ nó rơi theo gió thôi, nó không có gây nguy hại cho người cũng như là xe cộ. Thì thật ra cái cây cọ quạt Mexico này không phải là cái cây bản địa của California các bạn. Loại cây này có nguồn gốc từ sa mạc ở phía bắc Mexico. Khí hậu ở đó nó giống như Nam California, là nắng nhiều ít mưa và đôi khi có gió rất là mạnh. Chính vì vậy mà khi được trồng ở đây chúng phát triển rất là tốt. Ngày nay thì những hàng cọ cao chúc này đã trở thành một hình ảnh rất là quen thuộc của miền Nam California. Thì nhiều con đường nổi tiếng thì được trồng toàn là cây cọ, tạo nên cái khung cảnh rất là đặc trưng của vùng đất này. Một cái điều thú vị nữa là cái cây cọ quạt Mexico này các bạn, nó có thể cao đến 20 mét đến 30 mét luôn các bạn. Thậm chí có những cây còn cao hơn nữa. Thì nhìn từ xa thì những cái cọ này nó giống như những cái cột khổng lồ vươn thẳng lên bầu trời cao. Nhưng mà dù cao như vậy thì cái hệ rễ của nó bám rất là chắc dưới đất luôn. Rễ của cây cọ nó lan rộng ra xung quanh, giống như một mạng lưới giữ chặt cái cây xuống đất. Nhờ vậy mà cái cây hiếm khi nào bị bật gốc trong những cái cơn gió thổi mạnh các bạn. Ở Nam Cali các bạn, thỉnh thoảng sẽ có những ngày gió rất là mạnh, giống như ngày hôm nay nè. Đặc biệt là vào mùa thu và mùa đông thì có những cái lúc gió thổi liên tục nhiều giờ liền. Những cái loại cây cọ tán rộng có thể bị gãy cành, rụng lá rất là nhiều luôn. Nhưng mà nếu bạn nhìn lên những cây cọ cao vút này nè, bạn sẽ thấy chúng vẫn đứng đó, lắc lư theo gió như đang nhảy múa chứ không có gãy. Một cảnh tượng rất là mạnh mẽ và đặc trưng của cái vùng đất Nam California này.
thì cái cây cọ này là một phần của cảnh quan California luôn các bạn. Ngày nay thì cái cây cọ này không chỉ là một loại cây để trang trí, mà nó đã trở thành một cái hình ảnh rất là quen thuộc ở Nam California này. Từ những con đường ở ven biển tới khu dân cư cũng như các cái công viên lớn thì ở đâu bạn cũng có thể bắt gặp được những hàng cây cọ cao vút này hết. Và vào những ngày gió mạnh như hôm nay thì nhìn những cây cọ đung đưa trong gió cũng là một trải nghiệm khá là thú vị. Nó cho thấy cái thiên nhiên có rất là nhiều, có những cái cách rất là thông minh đó các bạn, để thích nghi với môi trường. Thì lần tới mà khi bạn thấy gió thổi mạnh ở Nam Cali thì hãy thử nhìn lên những cây cọ quạt Mexico này. Thì bạn sẽ thấy rằng dù gió mạnh có đến đâu đi nữa thì chúng vẫn đứng vững, chỉ lắc lư nhẹ nhàng trên bầu trời xanh. Một hình ảnh rất là quen thuộc, rất là bình yên, cũng như là rất là đặc trưng ở cuộc sống nơi này. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình nha. Kính chúc các bạn có một ngày thật là vui vẻ và hạnh phúc. Các bạn nhớ ủng hộ kênh của mình bằng cách subscribe kênh. Xin cảm ơn.